Kim. Chi nào. 6. Tiếng Anh cười lên. 9. 6 9. Thời gian trôi qua mau, chỉ còn lại những kỷ niệm thân yêu ơi, sẽ còn nhớ mãi tiếng thầy cô. Bạn bè mến thương ơi, sẽ còn nhớ những lúc giận hờn, để rồi mãi chia xa, lòng chờ dâng niềm thiết tha. Nhớ bạn bè, nhớ mãi trường xưa. Đặt bàn tay lên môi, giữ chặt tiếng nấc nghẹn ngào. Thời gian sau đi mau, xin hãy ngừng trôi. Dù vẫn mãi luyến tiếc khi đã xa rồi. Bạn bè ơi, vang đâu đây còn giọng nói tiếng cười. Những nỗi nhớ niềm thương gửi cho ai. Nếu có ước muốn trong cuộc đời này, hãy nhớ ước muốn cho thời gian trở lại. Cho bao khát vọng, đam mê cháy bỏng sẽ còn mãi trong tim mọi người. Để tình yêu ước mơ mãi không phai. Nếu có ước muốn trong cuộc đời này, hãy nhớ ước muốn cho thời gian trở lại. Bên nhau tháng ngày, cho nhau những hoài niệm, để nụ cười còn mãi lắm trên hàng mi, trên bờ môi và trong những kỷ niệm xưa. Cháu rất vào cái tay rất là khỏi yếu hành vi rất đỡ khỏi việc là đặt bàn tay lên môi, giữ chặt tiếng nấc nghẹn ngào. Thời gian sau đi mau, xin hãy ngừng trôi. Dù vẫn mãi luyến tiếc khi đã xa rồi. Bạn bè ơi, vang đâu đây còn giọng nói tiếng cười. Những nỗi nhớ niềm thương gửi cho ai. Nếu có ước muốn trong cuộc đời này, hãy nhớ ước muốn cho thời gian trở lại. Chúc bao khát vọng, đam mê cháy bỏng sẽ còn mãi trong tim mọi người. Để tình yêu ước mơ mãi không phai. Nếu có ước muốn trong... I would say that the number one feeling that I have right now is that I'm super proud of the students, and I can see such an amazing growth from a lot of the children I was teaching in grade 5, and that was my first year at Hanoi Academy, and I was really impressed, you know, right from the beginning when I came into the grade 5 class, and how the students relate to each other, how they care for each other. And that has stayed with them. So when I'm teaching, or have been teaching NGảo, and it's the same kind of feeling, you know, the children are really caring for each other. I think that's number one. And then number two, of course, you know, there's a huge improvement, still going on with a number of the children. And, you know, that they're always persevering no matter what. Yeah. I think to move into high school, you have to have a lot of discipline, and a lot of the students have that already. And they've proved themselves already. So they've proved themselves through up until grade 9 that they can handle quite a big workload, you know, and that's
something that they should be also very proud of. I'm really impressed with how much they manage their time. And when we've just come through COVID, that was challenging. That was actually the students having to work at home, be disciplined, and do what they can, and reach out when they needed to have help, because we're not there. You know, they had to actually say that they needed help, and that's something that you need to take with you into high school. One memory I have is like Chúc, she's always been a talented student with writing. She just completely blew me away with her creativity. She's such a shy girl, but really underneath that all, she's like really thinking so clearly, and I've been impressed with that. And then she's taken that through with her in her art, so I can see her doing something very creative with her future. Quang Huy, such a lively student all the way through grade 5. You know, he was the life of the party. He had like a lot of like energy, and it's just really nice to see him in grade 9 mature. He's still got that lovely energy, but he's also maturing. So I've been enjoying seeing that change, but seeing him, you know, students like him retain that kind of energy. GIịN, oh my goodness, so funny the way that he comes out with sort of really random facts about all sorts of things. GIịN, you've got such an amazing knowledge about so many different things. There have been so many times where I've had to really like try to keep with the lesson and not fall about laughing, because something that you've said has just like really made me see the humor in life. Okay. A lot of you may know already that I'm from New Zealand, and my family are there and at home, and they do miss me. You know, like I have a phone call with my mother every week, you know, and she tells me about what's happening in New Zealand. And of course, you know, like, you know, I do miss my family and friends over in New Zealand. I chose to come to Vietnam because I wanted to have a different kind of life. And I think it's really important to travel and to live in another country, because it helps you to see, you know, a different culture, and it changes the way that you live your life, because you're actually responding to how different people live. And so I have personally gained so much from my time in Vietnam. I've been here for 11 years now. My Vietnamese is still not as good as it should be, and I do understand that, but I do, you know, speak when I can. And I've had some amazing conversations. Even just learning a little bit of Vietnamese has really helped me to engage with, you know, the local people whenever I've traveled around. Vietnam is such a beautiful country. I've enjoyed all of that, like seeing so many different peoples and, you know, lifestyle. So when I first came to Vietnam, I was teaching in language schools. I did my postgraduate certificate in education, and I'd been teaching art as well. And then, of course, the job came up at HNA Academy, and then I started working there and really thoroughly enjoyed my time there. And of course, in the last 4 years, I've had the opportunity to develop the art and design program. This is the first time we've had that. And as far as I know, I think we're the only school that's running the EdExcel art and design. Challenging, very challenging setting that up, you know, by myself, but I've thoroughly enjoyed it. And again, seeing how the students can actually, you know, like embrace that. But for myself, I'm really realizing I want to do more of my own artwork. That's really important to me. So I want to actually illustrate my own book and see where that goes. Again, you got to just, you know, put yourself out there and keep trying. Chúc mừng, hành, năm, hai
21 cố lên. Yeah, well, grade 9 has been a very enjoyable year group for me to teach this year. I teach grade 9, 10 and 11. I really enjoy grade 9 because they're a bit more, obviously with the younger age, they're a bit more lively. And they've got a really good sense of humour, and they're just, I think it's an age where they're not quite in high school yet, but they're the leaders of secondary school. So there's a really good atmosphere in grade 9, and yeah, it's been a real pleasure to teach this year. I mean, all students are special. There's some real talented students in grade 9 in business studies. I really look forward to teaching them business studies in grade 10. It'll be the second half of their IGCSE, so I'm really looking forward to preparing them for their external exams. Yeah, well, I came to Vietnam in 2016 as a backpacker, as a tourist. So I was traveling, and I really liked Vietnam. And then I was living in New York, working in business, but I wanted to get back into teaching. I have a business degree, so I found a job advertisement at Hanoi Academy to teach business. And I thought it'd be the perfect fit, and yeah, it's been really great, and I've really enjoyed my first year. I mean, I'm really happy at Hanoi Academy. I'm here next year, so 2 years, 3 years, 5 years, I'm not sure. I'd say to the children that it's not anything to be worried about. Obviously, with going into an older age group and going into high school, they have to be more responsible, more mature, but that comes with learning and growing. I'd say just enjoy it, really. School is the best years of your life. Cô chào các con. Hôm nay thì cô đang ngồi trong khung cảnh mà chúng ta đi dã ngoại trong dịp cuối năm, và cô rất vui khi mà được chia sẻ những cái cảm nhận của cô về một năm chủ nhiệm với các con. Khi mà đón lớp ở cái giai đoạn mà các con ở năm cuối cấp, chúng ta cũng không có nhiều thời gian để gắn bó với nhau từ năm lớp 6 đến 7 lớp 8. Và cô có rất nhiều cái lo lắng là liệu rằng chúng ta có thể gắn kết với nhau không, đặc biệt là một tập thể mà chúng ta có cái sự xáo trộn với các thành viên từ 3 lớp đến với nhau. Thế thì cả các con cũng khó khăn, mà bản thân cô cũng khó khăn. khi mà cô thì rất là vui và cũng bất ngờ khi mà chỉ khoảng tầm 2 tuần sau khi mà chúng ta làm quen với nhau thì tất cả mọi cái hoạt động được đi vào một cái hệ thống rất là ổn định. Và đến bây giờ khi mà chúng ta đã trải qua 2 học kỳ rồi thì gần như là chúng ta không còn cái giai đoạn là phải làm quen hay là phải nhắc nhở nhau về những ý thức kỷ luật nữa. Tất cả các con thì đều rất là chủ động và thường ngày thì cũng hay được cô nhắc nhở nhiều, nhưng thực tế thì những cái điều mà cô nhắc nhở nó không phải là những vấn đề gì quá lớn để đối với các con hoặc là đối với các cô cả. Tuy nhiên thì những cái điều đó nhắc nhở hàng ngày thôi, chúng ta sẽ tích lũy dần để sau này là từ những nhỏ nhất, từ những hành động nhỏ nhất chúng ta có thể xây dựng những cái thói quen tốt cho những hành động lớn hơn. Và không phải là cảm nhận của riêng cô, tất cả các thầy cô khi mà vào lớp chính xác, đặc biệt là các thầy cô mà không dạy lớp mình, đây là một điểm rất đặc biệt, bởi vì thường là những học sinh mà giáo viên mà dạy lớp mình thì gắn kết là điều đương nhiên rồi. Tuy nhiên thì ngay cả những thầy cô mà chỉ vào trông tiết lớp mình thôi, hoặc là những thầy cô mà chỉ dạy 1-2 tiết của lớp mình, giúp cô này cô kia, hoặc là một vài thầy cô dạy câu lạc bộ chỉ có một vài con thôi, không phải là cả lớp, nhưng mà cũng có những phản hồi rất là tích cực về các học sinh, như là lớp 9S rất là đáng yêu này, các bạn hài hước thế, ngoan thế, hoặc là chỉ cần nhắc một lần thôi là tự nhiên đi vào quy củ hết. Thì đấy là một cái điểm mà cô rất là vui về các con, và cô cũng tự hào về tinh thần của lớp mình. Cô cũng có một vài cái lời nhắn nhủ với các con như sau. Thứ nhất là đối với bạn Hà An, thì Hà An là một học sinh rất là hồn nhiên, nhiều khi hồn nhiên đến mức mà có những lỗi vi phạm của mình cũng không hề biết luôn. Tuy nhiên thì cái điểm mà Hà An rất là tích cực trong cái việc là thầy cô chỉ cần nhắc nhở là con sẽ có cái sự thay đổi. Tuy nhiên thì năm học tới khi mà con đã trưởng thành hơn rồi thì cô mong muốn rằng những cái điều mình sẽ chú ý hơn ở những hành động của bản thân mình. Trước khi làm một việc gì mình sẽ suy nghĩ kỹ hơn, thay vì việc là để thầy cô nhắc nhở rồi mình mới có cái sự điều chỉnh. Đơn giản như là những góc học tập của mình sẽ gọn gàng hơn,
cái việc học tập của mình sẽ chủ động hơn, thay vì việc là đợi khi mình nhận kết quả rồi mình mới tìm cách khắc phục, thì lúc đấy nó sẽ rất là khó khăn. Hà An thì bản chất là một học sinh rất là hiền lành, con cũng có rất nhiều những cái chia sẻ tích cực mà đến cuối năm cô mới phát hiện ra khi mà con và các bạn cùng làm dự án sách cùng làm dự án phát triển dự án của xã hội. Thì cô hy vọng rằng là khi mà con vào trường Hà Nội Academy, con đã trải qua những cái khó khăn ban đầu rồi, và đến bây giờ con đã rất vui vẻ khi mà có một cộng đồng các bạn mới, tập thể mới, thầy cô, thì con sẽ tiếp tục giữ được cái điều đó trong năm học tới. Về Quang Anh thì rất là vui vẻ, rất là hào hứng với tất cả các hoạt động của lớp. Tuy nhiên thì cái mức độ tập trung là cũng chưa cao đâu, nên là lên lớp 10 mình phải tập trung vào một chút. Mình sẽ hình thành những kiến thức nền tảng để có thể chuẩn bị tốt hơn cho việc đi du học của bản thân, hoặc là những cái kế hoạch khác trong tương lai của con. Với tiếng Anh thì Chu học tập mọi thứ đều rất là hoàn hảo rồi, nên là cô nghĩ rằng con sẽ tiếp tục giữ những cái ưu thế của mình, và hy vọng rằng với môi trường tốt hơn, dù là học ở Hà Nội Academy hay là bất kỳ trường nào khác, thì con cũng sẽ điều chỉnh một chút xíu cho cô, đó là tự tin hơn, chủ động hơn, bởi vì mình có rất nhiều cái tài năng, và cô nghĩ rằng khi mà mình tự tin hơn thì mình sẽ có nhiều cái cơ hội để bộc lộ cái tài năng đó, thay vì là cũng khá là nhút nhát trong cái năm học lớp 9. Về Hà Chi thì Hà Chi có rất nhiều những thay đổi tích cực ở cuối năm, đặc biệt là về việc thực hiện kỷ luật. Hà Chi thì cũng nhìn thấy có vẻ như là trưởng thành hơn so với các bạn, nhưng mà suy nghĩ thì vẫn rất là hồn nhiên, rồi thì vô tư, nhiều khi vô tư quá nên là dẫn đến là cũng gây hiểu lầm cho các bạn. Nên là tôi nghĩ rằng con cần chú ý thêm một chút về cái việc là mình thể hiện được các tình cảm của mình đối với các bạn, để các bạn có thể hiểu rõ hơn về suy nghĩ tình cảm của mình. Tiếp theo là Phúc Điền. Phúc Điền thì cái điều này cũng đã nhắn đến Phúc Điền rất là nhiều lần rồi, đó chính là cái cách và bản thân con cũng chia sẻ về cái khó khăn trong việc giao tiếp với các bạn, trong cái việc là các bạn chưa thể hiểu hết được cái suy nghĩ của mình. Tuy nhiên thì cô thấy là học kỳ 2 con đã có rất nhiều những cái thay đổi rồi, vậy thì mình sẽ tiếp tục thay đổi và mình sẽ tiếp tục hoàn thiện bản thân nhiều hơn. Và cô nghĩ rằng với một người thông minh Phúc Điền thì con sẽ đủ để nhận thức được những hành động nào là đúng và hành động nào là sai, giống như cái cách mà con đã làm ở học kỳ 2 của năm lớp 9. Đứng trước cái ngưỡng cửa mà chúng ta sẽ bước sang một cấp học mới, trung học phổ thông, có sự thay đổi hoàn toàn và khác biệt với năm học trung học cơ sở, thì cô hy vọng rằng là các con của lớp 9F thứ nhất là sẽ vẫn giữ được tinh thần, thái độ tích cực trong học tập, sự lạc quan vui vẻ của các con, và đặc biệt là sự lễ phép và kính trọng của các con đối với thầy cô. Thứ hai là về học tập thì các con sẽ cùng nhau cố gắng và cùng nhau hoàn thành tốt chương trình quốc tế để chúng ta hoàn thành cái chứng chỉ IELTS của cấp trung học phổ thông. Và thứ ba là có một cái điểm mà cô vẫn còn trăn trở nhất, khi mà lớp 9 chúng ta quá nhiều cái thời gian để ôn thi và chúng ta không có nhiều thời gian để có thể tạo nên những cái hoạt động ngoại khóa thực sự là nổi bật cho lớp, và cũng không có nhiều cơ hội để các con có thể được thể hiện năng khiếu của bản thân mình. Vì vậy mà lên lớp 10, khi mà các con có một môi trường năng động và có nhiều cái thời gian để chúng ta phát triển bản thân hơn, thì cô hy vọng rằng sẽ được đón nhận những sản phẩm ngoại khóa, rồi các sản phẩm trong các cái sự kiện của nhà trường đến từ các thành viên của lớp chính xác một cách chất lượng và thể hiện tự tin nhất, hiệu quả nhất tất cả những khả năng, kiến thức, kỹ năng mà các con đã có mà chưa được có dịp để thể hiện. Có lẽ là video này sẽ cô hy vọng là sẽ được lưu lại rất là lâu, để một ngày nào đó khi mà các con không chỉ là ở cấp 3 mà sau này các con thậm chí là có thể lấy vợ,
sinh con rồi, lúc đó các con xem lại thì sẽ vẫn nhớ về cô Hoa, nhớ về ban phụ huynh đã tổ chức cho các con một chuyến đi rất là ý nghĩa vào cuối năm. Cảm ơn.